Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn, hôn lễ bí mật tại Bali, món quà cưới 100 triệu đô từ mẹ chồng gây chấn động. Trong suốt những ngày gần đây, làng giải trí Hoa ngữ dậy sóng trước một thông tin chấn động. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được cho là đã tái hôn, thậm chí còn tổ chức hôn lễ kín đáo, lãng mạn tại thiên đường nghỉ dưỡng Bali, Indonesia. Điều đặc biệt hơn cả, tin tức lan truyền rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong đã chi mạnh tay tặng cặp đôi một căn biệt thự trị giá đến 100 triệu đô la Mỹ làm quà cưới. Nếu thông tin này là sự thật, thì đây chính là một trong những sự kiện lớn nhất của showbiz châu Á trong nhiều năm trở lại đây. Bởi nó không chỉ đánh dấu một cuộc tái hợp bất ngờ của cặp đôi từng khiến hàng triệu fan tiếc nuối khi ly hôn, mà còn khẳng định vị thế và sức ảnh hưởng khổng lồ của họ trong giới giải trí. Tin tức gây chấn động, tái hôn trong bí mật tại Bali. Bali, thiên đường nhiệt đới nổi tiếng với những bãi biển xanh biếc, những resort sang trọng bậc nhất thế giới đã trở thành bối cảnh cho hôn lễ trong mơ của nhiều cặp đôi đình đám. Theo nguồn tin lan truyền, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã lựa chọn nơi đây để bắt đầu lại từ đầu. Khác với hôn lễ lần đầu tổ chức tại Trung Quốc khá rình rang và nhận được sự quan tâm từ công chúng, lần này cả hai đều giữ thái độ kín tiếng, thậm chí danh sách khách mời cũng được bảo mật tuyệt đối. Chỉ những người thân thiết nhất của hai bên gia đình và vài bạn bè cực kỳ thân thiết trong giới mới có cơ hội tham dự. Người ta kể lại rằng, không gian cưới được trang trí theo phong cách tối giản nhưng tinh tế, hoa trắng tinh khôi phủ kín lối đi, ánh nến lung linh phản chiếu trên mặt biển về đêm, và dàn nhạc sống chơi những giai điệu lãng mạn dưới bầu trời đầy sao. Triệu Lệ Dĩnh, trong chiếc váy cưới trắng dáng dài, trông như một nàng công chúa bước ra từ câu chuyện cổ tích. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong diện vest đen cổ điển, ánh mắt anh hướng trọn vẹn về phía cô dâu, tràn ngập tình yêu thương và hối tiếc cho quãng thời gian đã từng bỏ lỡ. Khoảnh khắc cả hai trao nhau lời thề nguyện mới, không ít người chứng kiến đã bật khóc, bởi hơn ai hết, họ hiểu rằng, để có thể đứng cạnh nhau thêm lần nữa, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã phải vượt qua biết bao sóng gió, cả thị phi lẫn những tổn thương cá nhân. Món quà cưới 100 triệu đô từ mẹ chồng. Thông tin khiến công chúng choáng váng nhất không chỉ là việc tái hôn, mà còn là tin đồn mẹ của Phùng Thiệu Phong đã mua tặng con dâu căn biệt thự trị giá 100 triệu đô la Mỹ như một lời khẳng định, con mãi mãi là con gái trong gia đình này. Theo tiết lộ, căn biệt thự này nằm tại một khu nghỉ dưỡng hạng sang ven biển ở Bali, có diện tích hàng ngàn mét vuông, được thiết kế theo phong cách kết hợp Á-Âu, với hồ bơi vô cực nhìn ra biển, phòng tập yoga, spa riêng, và cả khu vườn nhiệt đới. Đây không chỉ là nơi nghỉ dưỡng mà còn được xem như tổ ấm thứ hai để vợ chồng họ tận hưởng những khoảnh khắc bình yên, tránh xa ánh đèn sân khấu và truyền thông xô bồ. Mẹ Phùng Thiệu Phong vốn nổi tiếng là người phụ nữ quyền lực trong giới kinh doanh. Bà từng bị cho là có mối quan hệ không mấy dễ chịu với Triệu Lệ Dĩnh khi cô mới kết hôn lần đầu cùng con trai mình. Thế nhưng, hậu trường được tiết lộ, theo lời kể từ một vài người trong giới, chính cậu con trai nhỏ là sợi dây nối kết hai người quay lại. Trong những lần cùng nhau chăm sóc con, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dần tìm thấy sự đồng điệu, thấu hiểu mà trước đây họ đã đánh mất. Một nguồn tin cho biết, trong một buổi tối, khi cả ba cùng ăn cơm, cậu bé bất chợt hỏi, ba mẹ có thể ở cùng con mãi không? Câu hỏi ấy đã khiến cả hai lặng người, rồi sau đó họ bắt đầu suy nghĩ nghiêm túc về việc tái hợp. Bali lựa chọn của sự khởi đầu mới. Không phải ngẫu nhiên mà Bali được chọn làm nơi diễn ra hôn lễ, với những bãi biển mênh mông, với rặng dừa xanh rì và những ngôi đền cổ kính. Bali từ lâu đã được xem là nơi khởi nguồn cho tình yêu và sự gắn kết vĩnh hằng. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ trong một bài phỏng vấn cũ, tôi thích biển, vì biển giống như một người mẹ bao dung, luôn sẵn sàng ôm trọn mọi nỗi buồn và hạnh phúc. Có lẽ chính vì thế, Bali không chỉ là một địa điểm tổ chức hôn lễ, mà còn là biểu tượng cho một khởi đầu mới đầy hy vọng. Khi thông tin Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tái hôn lan truyền, cộng đồng mạng không chỉ chú ý đến lễ cưới tại Bali hay món quà xa xỉ từ mẹ chồng, mà còn dõi theo từng chi tiết nhỏ trong hành trình hạnh phúc mới của cặp đôi. Theo nhiều nguồn tin, buổi lễ tái hôn của họ không đơn thuần là một đám cưới lãng mạn, mà còn mang ý nghĩa hàn gắn quá khứ và mở ra một chương mới trọn vẹn hơn. Bali, thiên đường tình yêu, được lựa chọn bởi chính Triệu Lệ Dĩnh. Cô từng chia sẻ, sau nhiều năm sóng gió, cô không còn cần một đám cưới xa hoa, mà chỉ muốn một nơi bình yên, nơi tiếng sóng biển vỗ nhịp như lời chúc phúc cho tình yêu. Trong lễ cưới, hình ảnh hai người mặc trang phục đen trắng tối giản nhưng tinh tế đã khiến người hâm mộ xúc động. Không còn những ánh đèn chói lóa, không còn tiếng ồn ào của dư luận, chỉ có hai con tim tìm về nhau. Người ta kể rằng, khi Phùng Thiệu Phong nắm tay Triệu Lệ Dĩnh bước lên lễ đường nhỏ ngoài bãi biển, ánh mắt anh ngập tràn sự dịu dàng, còn khóe mắt cô ánh lên giọt lệ hạnh phúc. Về phần mẹ Phùng Thiệu Phong,
Việc bà tặng con dâu căn biệt thự trị giá 100 triệu đô la tại Thượng Hải đã trở thành đề tài nóng bỏng. Nhưng theo lời một người bạn thân trong giới, điều bà muốn không chỉ là một món quà vật chất, mà còn là cách bà chứng minh sự thay đổi. Từ một người mẹ chồng khắt khe, bà đã học cách bao dung và trân trọng hạnh phúc của con trai, con dâu. Căn nhà ấy, với bà, không chỉ là tài sản, mà là mái ấm mới để cả gia đình bắt đầu lại. Sau lễ cưới, truyền thông săn đón từng bước đi của cặp đôi. Họ xuất hiện tại sân bay, lần này không còn né tránh, mà sánh đôi cùng nhau. Dù vậy, trong ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh, người ta vẫn thấy đâu đó một nỗi trầm lắng. Có lẽ, sau tất cả, cô hiểu rằng hôn nhân không chỉ có hoa hồng, mà còn là trách nhiệm, là niềm tin và sự tha thứ. Một nguồn tin khác cho biết, con trai nhỏ của họ cũng được đưa đến Bali tham dự lễ cưới. Khi bé cầm hoa trao cho mẹ, Triệu Lệ Dĩnh không kìm được nước mắt. Đó là giây phút khẳng định rằng, gia đình mới của cô không chỉ bắt đầu lại bằng tình yêu đôi lứa, mà còn bằng tình mẫu tử, tình phụ tử và sợi dây gắn kết máu mủ thiêng liêng. Câu chuyện tái hôn này không chỉ gây chấn động làng giải trí, mà còn khiến công chúng bàn luận sôi nổi. Có người ủng hộ, cho rằng cả hai xứng đáng có cơ hội thứ hai. Có người hoài nghi, sợ rằng vết thương cũ khó có thể lành. Nhưng dẫu thế nào, việc họ dám đối diện với quá khứ, dám cho nhau thêm một cơ hội, cũng là minh chứng cho bản lĩnh và sự chân thành. Thậm chí, có tin đồn cho rằng sau đám cưới, Triệu Lệ Dĩnh có thể đang mang thai lần hai, khiến người hâm mộ càng háo hức mong chờ. Nếu điều này là thật, thì đây chính là món quà trời ban giúp gia đình họ thêm trọn vẹn, gắn kết. Dù chưa có xác nhận chính thức từ phía hai nghệ sĩ, nhưng chỉ riêng việc công chúng lan truyền tin tức đã đủ để chứng minh một điều. Khán giả luôn dành một vị trí đặc biệt trong tim cho Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiều Phong. Nếu hôn lễ tại Bali thực sự đã diễn ra, nếu căn biệt thự 100 triệu đô kia thực sự tồn tại, thì câu chuyện này sẽ mãi mãi được ghi vào lịch sử showbiz như một trong những cổ tích có thật hiếm hoi. Và hơn hết, điều công chúng mong chờ nhất không phải là sự xa hoa, mà chính là nụ cười rạng rỡ của Triệu Lệ Dĩnh, một nụ cười hạnh phúc, yên bình, sau những tháng ngày dài bão tố.